Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Trong lúc này đây, ở bên phía Dịch Cấn cũng đang bận rộn với cuộc gọi của mình. Được, tôi biết rồi. Anh Đình Xuyên, bên phía ông cụ, anh Đình Xuyên, thấy Lệ Đình Xuyên cứ đứng im bất động. Dịch Cấn vội vàng tiến lại gần, anh sao lại không đi? Mặt của anh sao đỏ thế? Sợ Cố Chi Du bên kia nghe thấy. Lệ Đình Xuyên xấu hổ lập tức hét lên, im miệng, nhưng Dịch Cấn dường như đã nhận ra bèn hỏi anh đang nói chuyện điện thoại với chị dâu à? Lệ Đình Xuyên càng lúc càng trở nên xấu hổ liền ra sức la hét, bảo em im miệng. Mà thật ra Cố Chi Du đã nghe thấy hết những gì Dịch Cấn nói, cô tươi cười hỏi vào trong điện thoại, Lệ Đình Xuyên, mặt của anh đỏ gì chứ? Lệ Đình Xuyên bên đầu dây kia lập tức phản bác, tôi không có. Cố Chi Du vẫn vô cùng bình thản, cô ung dung hỏi anh, vậy sao? Vậy anh trả lời câu hỏi của em, không được trốn tránh, không được nói dối. Nhưng Lệ Đình Xuyên lại không thèm nhân nhượng cô mà lớn tiếng, tại sao tôi phải nghe em chứ? Mặc dù nghe những lời này nhưng Cố Chi Du không hề tỏ ra tức giận, cô chỉ nhẹ nhàng trả lời anh, bởi vì em là vợ của anh, đây là điều mà anh công khai thừa nhận với tất cả mọi người. Lệ Đình Xuyên nghe cô nói xong thì chỉ im lặng không nói thêm gì. Mà lúc này Dịch Cấn ở đằng sau cũng đã lên tiếng gọi anh, chúng tôi lát nữa sẽ tới, anh Đình Xuyên mau lên. Lệ Đình Xuyên cũng vì thế cũng nhanh nói lời tạm biệt, Chi Du, bây giờ tôi có việc gấp, lần sau khi gặp mặt tôi sẽ trả lời em. Cố Chi Du thấy anh né tránh câu hỏi của mình thì liền có chút gấp gáp, chỉ là một đáp án mà thôi, tại sao không thể trả lời vào lúc này? Còn chưa kịp để cô nói hết, Lệ Đình Xuyên đã lập tức ngắt lời, bởi vì bây giờ tôi cũng không rõ, tôi không biết tại sao lại quấn lấy em không buông, không biết tại sao cứ vì em mà mất kiểm soát, là vì em là vợ trên danh nghĩa của tôi, vậy nên tôi cho rằng em thuộc về tôi, hay là vì cái thích mà em nói, tôi chưa từng thích ai, nhưng em của bây giờ đối với tôi mà nói quả thật rất đặc biệt, tóm lại tôi sẽ không lừa em nghe tôi đợi thêm một chút. Nghe thấy những lời này của anh, Cố Chi Du cũng cảm thấy yên tâm hơn, cô nhẹ giọng nói vào trong máy, Lệ Đình Xuyên, em đợi anh, em sẽ đợi anh làm rõ trái tim của anh, vậy nên chúng ta đã hẹn rồi nha. Cô nghĩ rằng bản thân cô cũng phải đưa ra quyết tâm mới được. Sau khi đã cúp máy, Cố Chi Du đưa mắt nhìn về phía trước rồi tự mình mỉm cười, có lẽ mình cũng có thể giống như nguyên chủ, dũng cảm đi thích một người. Mình phải thay đổi kết cục buồn của mình và Lệ Đình Xuyên. Ở phía này, Lệ Đình Xuyên sau khi trò chuyện xong thì nhanh chóng tiến đến hỏi Dịch Cấn, Giang Dịch Cấn, em từng thích ai chưa? Đó là cảm giác gì? Dịch Cấn nghe thấy câu hỏi bèn mỉm cười trả lời, em thật sự không hiểu vấn đề này lắm, nhưng em cảm thấy chắc là cảm giác nhịn không được mà muốn hôn cô ấy. Lệ Đình Xuyên nghe xong câu nói này thì lập tức đơ ra, anh nhanh chóng che mặt lại rồi bước đi vội vàng, thật sự là nói như không nói, đi mau thôi. Dịch Cấn giờ đây chậm rãi bước theo sau rồi thầm mỉm cười nghĩ, xem ra giữa anh ấy và chị dâu chỉ thiếu sự thẳng thắn cuối cùng nữa. Nếu mọi thứ thuận lợi, chiều hôm đó ở bên nhóm quay chương trình giờ đây cũng đã được đặt chân đến vũ hội. Du Trục vừa bước đi vừa không ngừng reo hò, wow, là vũ hội thật sự. Tạ Giai Nghê đứng ở gần cô cũng không kiềm nổi sự thích thú, tuyệt quá, làm nhiệm vụ cả buổi chiều, cuối cùng cũng có báo đáp rồi. Cố Chi Dục lúc này đi đến trước mặt nắm tay Du Trục, sau đó anh vui vẻ hỏi, chị Trục tử, có thể mời chị nhảy một điệu không? Du Trục lập tức tươi cười đồng ý, sau đó cả hai tay trong tay rời đi. Cố Chi Du ở phía quầy rượu giờ đây đang vừa nhâm nhi rượu vừa ngắm hai người bọn họ. Ha, xem ra bọn họ cũng sắp kết đôi thành công, nhưng chuyện quan trọng trước mắt là mình phải làm sao tiếp tục ở lại. Du thuyền này là ở chế độ VIP, không phải người của tổ chương trình thì không đặt được phòng, mà Tạ Oản Oản nhận lệnh của Lệ Đình Xuyên, chắc chắn cũng sẽ không giúp mình, đều tại Lệ Đình Xuyên. Anh ấy không thể kết thúc chuyến đi này rồi nói à? Trong lúc cô đang mải mê ngồi suy nghĩ vu vơ thì Tạ Oản Oản một bên lại đang có chuyện. Chị nói cái gì? Chị Giai Nghê. Phía bên đầu dây kia lập tức thông báo với cô, dựa theo thông tin đáng tin cậy, có người mang hàng lên du thuyền này. Tạ Oản Oản lúc này đưa mắt nhìn về phía Cố Chi Du rồi nhanh chóng trả lời, chuyện này không thể, tôi qua đó ngay. Cô nghĩ rằng người ở đây đông, còn có tổ chương trình, chỉ rời đi một lúc chắc sẽ không xảy ra vấn đề gì. Đợi Tạ Oản Oản rời đi, Phục Chân liền mau chóng tiến đến, Chi Du, sao lại một mình ngồi ở đây uống rượu thế? Hôm nay cô và thầy Ngụy vừa công bố, chính là lúc vui mừng, mọi người nên cùng nhau chúc mừng mới đúng. Cố Chi Du lúc này có chút ngạc nhiên nhưng rồi cũng nhanh trả lời, không cần đâu, vẫn đang quay chương trình mà. Phục Chân nghe thấy bèn bật cười vui vẻ, không sao, rất nhanh sẽ kết thúc, tới lúc đó mọi người cùng nhau tới phòng của cô uống cho đã, được chứ? Cố Chi Du lúc này đưa mắt nhìn Phục Chân, sau đó lại âm thầm tính toán, nếu uống nhiều không đi nổi, vậy ít nhất có thể có cớ ở lại qua đêm. Nghĩ vậy, cô liền nhanh cụng ly với Phục Chân, cũng được, dù sao quay chung nhiều ngày như vậy, tôi cũng muốn tụ tập để chào tạm biệt với mọi người. Mà có một điều giờ đây cô không để ý đến là khuôn mặt Phục Chân bỗng dưng đã bắt đầu trở nên u ám. Cô ta nhoẻn miệng cười rồi nói thầm trong miệng, quả thật nên tạm biệt. Một lát sau khi chương trình đã kết thúc, Cố Chi Du thật sự cùng mọi người tụ tập lại uống rượu, chúc mừng Chi Du và thầy Ngụy, bách niên giai lão, chúc hạnh phúc. Nhận được những lời chúc phúc này từ mọi người, Cố Chi Du đầy vui vẻ mỉm cười hạnh phúc. Cảm ơn mọi người. Cô không ngờ rằng tất cả mọi người vậy mà đều tới. Trong lúc này, Cố Chi Dục lại có chút khó hiểu quay sang hỏi, cái này có gì để chúc mừng chứ? Anh Hằng Nhất, em nhớ anh không phải không uống rượu sao?
Lục Hằng Nhất đang cầm cốc rượu trên tay nghe thấy thì lạnh lùng trả lời, ngày vui hiếm có, thỉnh thoảng uống một chút cũng không sao, Du Trục giờ đây đã hơi say xỉn. Cô vui mừng ngã nhào vào lòng Cố Chi Du, Chi Du, thật sự chúc mừng chị, em rất muốn tham gia đám cưới của chị, mà Cố Chi Du cũng đang say không khác gì Du Trục. Cô mỉm cười thầm nghĩ rằng thật ra nếu đám cưới đó không phải tồi tệ như kia, cô cũng rất muốn tham gia, cô vậy mà mong ước đám cưới với Lệ Đình Xuyên. Bắt đầu từ khi nào trở nên thích anh như vậy, càng nghĩ miệng cô càng cười tươi hơn, mà đôi mắt dường như cũng theo cơn say của cô mà từ từ híp lại. Trong lúc này, cô lại loáng thoáng nghe thấy được cuộc trò chuyện giữa Thời Vũ và Hàn Tuân, lượng thuốc không bỏ nhiều chứ, lát nữa nếu không tỉnh lại thì phiền phức, yên tâm đi. Mặc dù nghe thấy nhưng Cố Chi Du vẫn không nhận thức được là ai, mà giờ đây đầu cô lại còn bắt đầu choáng váng nữa. Phục Chân lúc này tiến đến gần, sau đó cô nhắc nhở Hàn Tuân, đắp chân cho cô ta, cố gắng ngụy trang giống một chút. Thời Vũ sau khi nghe điện thoại, anh liền lên tiếng thông báo, thuyền sắp tới rồi, chúng ta phải đi thôi. Phục Chân giờ đây lại bật cười thích thú, may nhờ có Kim chủ chỉ đích danh Cố Chi Dục và Chi Du, chúng ta mới có thể tổ chức trước bữa tiệc. Thời Vũ lập tức cười hùa theo cô, ha ha, lâu rồi không chơi thoải mái, hiện nay Chi Du trở thành vợ người ta, càng hợp khẩu vị của tôi. Cố Chi Du lúc này mơ mơ màng màng nghe được vài câu, Kim chủ chơi thoải mái, cái bọn họ nói không phải là sự cố trong tiểu thuyết đó chứ. Phục Chân giờ đây lập tức lớn tiếng ngăn cản, chỗ đây không an toàn, anh thu liễm một chút, đợi tới nơi anh muốn chơi thế nào cũng được. Thời Vũ ung dung bỏ hai tay vào túi quần rồi mỉm cười trả lời, đâu phải lần đầu chứ, tôi thật sự tò mò. Thầy Ngụy cao cao tại thượng nếu biết thì sẽ có biểu cảm gì. Cố Chi Du nằm yên đưa mắt nhìn từng người bị đem ra ngoài, nhưng cô lại bất lực không làm được gì. Cô nhớ rằng Phục Chân trong tiểu thuyết rõ ràng không có tham gia show hẹn hò, e rằng là vừa khéo cô ta cũng là người tham gia hành vi đó. Tiểu Dục, Trục Tử, cả anh Hằng Nhất cũng phải làm sao đây? Cơ thể căn bản không theo điều khiển, ai đó cứu chúng tôi với. Lệ Đình Xuyên nhìn thấy mắt cô đã nhắm lại. Thời Vũ càng thêm thích thú tiến đến gần, ha ha, tối nay thật sự đáng để mong chờ. Trong lúc này ở bên phía Lệ Đình Xuyên, anh đang cùng với hai người đàn ông khác bàn chuyện công việc. Một gã đàn ông trong số đó liền lên tiếng, Đình Xuyên còn quá trẻ, kinh nghiệm không đủ quản lý khu du lịch lớn như núi Thu Lâm. Gã đàn ông ngồi bên cạnh cũng lập tức đồng tình, phải đó, hiện nay nếu muốn mở cửa vẫn cần để nhà họ Lệ thống nhất quản lý mới được. Lệ Đình Xuyên dù ngồi nghe nhưng trong lòng anh lại đang nghĩ về chuyện bên phía Tạ Oản Oản, chắc tới thời gian xuất phát mới đúng. Bên phía Tạ Oản Oản sao vẫn chưa có tin tức, thay vào đó Dịch Cấn đã trả lời hộ anh, núi Thu Lâm là do anh Đình Xuyên nói sao thì là vậy, điểm này sớm đã được chú thím họ quyết định vào năm đó rồi, các vị không nên nhúng tay. Gã đàn ông nghe thấy liền bực dọc đáp trả, nói kiểu gì đây? Dịch Cấn ung dung trả lời lại ông ta, chúng tôi đều là vì nhà họ Lệ. Lệ Đình Xuyên giờ đây bắt đầu gọi sang cho Cố Chi Du, anh thầm nghĩ, không phải là Chi Du lại giở trò không muốn đi đấy chứ? Ấy thế mà cuộc gọi đã lập tức bị ngắt máy khiến anh tức giận. Cái gì? Người phụ nữ này chưa từng tắt máy. Dịch Cấn lúc này vẫn chưa chú ý đến biểu hiện này của anh mà tiếp tục đôi co với hai gã đàn ông ngồi đối diện. Chúng tôi không cần các người nhớ nhung như vậy. Lệ Đình Xuyên cũng không chịu đựng được nữa, anh lập tức quay xe về phía cửa. Hôm nay nói tới đây thôi, có chuyện gì để sau nói. Thấy anh đột ngột đi như vậy, hai gã đàn ông càng thêm khó chịu la mắng. Cái gì? Đình Xuyên, cháu có thái độ gì đấy, thật là không ra làm sao. Dịch Cấn đi sau Lệ Đình Xuyên nghe bọn họ mắng chửi cũng không nhịn nổi mà lên tiếng. Thật là, em cũng không chịu nổi đám lão hồ ly này. Nhưng Lệ Đình Xuyên thật ra không quan tâm đến vấn đề này, anh lập tức lên tiếng bảo, đừng quản bọn họ. Bên phía Chi Du sợ rằng đã xảy ra chuyện rồi. Tạ Oản Oản lúc này nhận được cuộc gọi từ Lệ Đình Xuyên liền nhanh chóng thông báo, đại thiếu gia, tôi đang điều tra mấy người đàn ông khả nghi. Thiếu phu nhân ư? Không lâu trước liên lạc thì cô ấy và các khách mời đang ở trong phòng uống rượu chúc mừng. Vâng, tôi đi xác nhận ngay. Nhìn thấy Tạ Oản Oản chuẩn bị rời đi, Tạ Giai Nghê trong lòng bắt đầu có chút lo lắng, sao nhanh như vậy đã phát giác rồi? Bên phía Phục Chân chắc đã giải quyết xong rồi nhỉ? Mà trong lúc này bên phía thuyền, Thời Vũ đã bồng Cố Chi Du tiến ra phía ngoài cùng với Phục Chân, nhờ vào bản đồ tuyến đường mà giáo quan đó cho, chúng ta mới có thể nhanh như vậy tránh được camera giám sát tới được đây. Phục Chân đứng bên cạnh anh liền khoanh tay bật cười, ha, nếu không sao tôi tìm cô ta giúp đỡ chứ. Cố Chi Du lúc này vẫn chưa mất hết nhận thức, nghe thấy những lời này của Phục Chân cô bắt đầu ngờ ngợ ra, giáo quan, lẽ nào là Tạ Giai Nghê? Phục Chân đưa mắt nhìn về phía trước, cô vui vẻ lên tiếng, thuyền tới rồi, động tác nhanh một chút. Nghe nói đến chữ thuyền, Cố Chi Du có chút ngạc nhiên, thuyền, một chiếc du thuyền khác ư? Tạ Oản Oản rất nhanh đã trở về thuyền, vừa bước vào phòng cô đã lập tức thông báo cho Lệ Đình Xuyên, đại thiếu gia, tôi tới rồi. Nhìn thấy trong phòng không có ai, cô liền ngạc nhiên, trong phòng không bật đèn, những người khác chắc đi hết rồi. Lại nhìn qua phía giường, cô nhẹ giọng nói vào trong điện thoại, thiếu phu nhân đã ngủ, nhìn kiểu này đã uống không ít rượu, điện thoại để ở một bên, cần gọi cô ấy dậy không? Lệ Đình Xuyên nghe xong thì có chút khó hiểu, tối muộn còn uống rượu, cô ấy rốt cuộc đang làm cái gì? Anh còn nghĩ rằng do bản thân nghĩ nhiều rồi, nhưng đột nhiên lúc này Dịch Cấn ở phía sau lại lớn tiếng kêu lên, anh Đình Xuyên, vừa rồi tôi đã xác nhận với người sắp xếp giám sát, thế lực sau lưng những khách mời đó có động tĩnh, bọn họ đã lên một chiếc du thuyền lai lịch không rõ, đã rời đi rồi. Nghe những thông tin này, Lệ Đình Xuyên lập tức hoảng hốt thốt lên, cái gì? Sau đó anh nhanh chóng lớn tiếng nói vào trong điện thoại, lập tức gọi Chi Du dậy,
Tạ Oản Oản theo lời anh tiến đến gọi Cố Chi Du, nhưng không ngờ khi mở chân ra ấy vậy mà bên trong lại là một cô gái khác. Tạ Oản Oản nhìn thấy liền trở nên hoảng sợ, thông báo cho Lệ Đình Xuyên, đại thiếu gia, người nằm trên giường không phải thiếu phu nhân." Nhận được thông tin này, Lệ Đình Xuyên cũng lo lắng không kém gì cô, đáng chết, lập tức đi tìm. Nhìn thấy anh kích động như thế này, Dịch Cấn cũng lo lắng chạy theo gọi, "Anh Đình Xuyên." Nhưng Lệ Đình Xuyên không quan tâm mà nhanh chóng chạy đến trực thăng đã đậu sẵn ở đó rồi ra lệnh, "Mau, tới chỗ du thuyền, dùng tốc độ nhanh nhất." Trong lòng anh đầy lo sợ nghĩ đến Cố Chi Du. Người phụ nữ ngu ngốc, em tuyệt đối không được xảy ra chuyện, tôi không cho phép em xảy ra chuyện. Trong lúc này, Phục Chân giờ đây đang từ tốn bước đi vừa trò chuyện với Thời Vũ, nghe nói hàng lần này là hàng thượng đẳng, tốn rất nhiều sức mới chuyển vào được. Thời Vũ đi theo sát cô tươi cười kêu lên, "Thật ư, ông chủ đó thật có thủ đoạn, vậy mà có thể tránh được rà soát của nhà họ Lệ." Cố Chi Du nằm trong lòng Thời Vũ nghe thấy những lời này thì liền cảm thấy kinh tởm. Đám súc sinh này quả nhiên còn hút ma túy, nếu thật sự bị bọn họ đưa qua đó thì xong đời. Bỗng dưng lúc này đột nhiên nghe thấy tiếng động lớn. Thời Vũ giật mình quay sang nhìn thì thấy Lục Hằng Nhất đã tỉnh dậy. "Cái gì?" Lục Hằng Nhất với khuôn mặt đầy vẻ mệt mỏi đưa mắt nhìn bọn họ, anh lạnh lùng lên tiếng hỏi, "Các người đây là muốn làm cái gì?" Nhìn thấy anh đã tỉnh táo, Thời Vũ lo lắng quay sang, "Chậc, tên này uống ít, tác dụng của thuốc nhanh như vậy đã hết rồi." Phục Chân ngược lại bình thản hơn, cô lạnh lùng ra lệnh, "Thật là phiền phức, mau khiến anh ta ngoan ngoãn lại." Thời Vũ lúc này nở ra nụ cười gian xảo lên tiếng, "Lục Hằng Nhất, các kim chủ còn đang đợi đó, giữ lại chút sức đợi lát nữa chơi đi." Lục Hằng Nhất hiểu ra thì không nhịn được nữa, anh lập tức lớn giọng mắng chửi, "Các người là muốn, xúc sinh, mau để Chi Du xuống." Trước sự tức giận này của anh, Thời Vũ càng bật cười thích thú, "Ha ha ha, giả vờ cái gì, lẽ nào anh không muốn thịt cô ta sao? Anh tưởng tôi không nhìn thấy anh cứ luôn nhìn cô ta à?" Vừa nói Thời Vũ vừa nhanh đặt Cố Chi Du xuống sàn. Lục Hằng Nhất nhìn thấy lập tức chạy qua, nhưng anh còn chưa chạy được mấy bước thì đã bị người của Phục Chân đè xuống. Thời Vũ giờ đây nhanh xé váy của Cố Chi Du rồi mỉm cười nói, "Vội gì chứ? Lát nữa lột sạch rồi cho thêm ít thuốc rồi cố gắng thương người phụ nữ này cũng không muộn." Mà may mắn thay Cố Chi Du lúc này cũng vừa hết thuốc. Cô lập tức mở to mắt rồi bật ra khỏi người Thời Vũ, "Anh vẫn là thương chính mình đi, đồ xúc sinh." Sau đó cô lại quay sang ra lệnh cho Lục Hằng Nhất, "Anh Hằng Nhất, chạy mau." Nhưng cô chưa kịp bỏ chạy thì Thời Vũ lần nữa nhào tới đè lên người cô, "Người phụ nữ không biết tốt xấu, lát nữa tôi nhất định khiến cô khóc mà cầu xin." Cố Chi Du lo sợ cố gắng chống trả anh, "Buông tôi ra, anh biết chồng của tôi là ai không?" Thời Vũ không hề tỏ ra sợ hãi mà còn giơ kim tiêm lên răn đe cô, "Không phải là đạo diễn Ngụy à? Anh ta không quản được chuyện trong giới, dứt khoát cho một phát tiêm cho cô nghe lời trước đã." Cố Chi Du lúc này lập tức hét lên thật lớn, "Anh dám? Chồng của tôi là Lệ Đình Xuyên." Nghe thấy cô nói điều này, Thời Vũ liền trở nên hoang mang, "Cái gì? Đại thiếu gia của nhà họ Lệ?" Nhìn thấy anh đang mất tập trung, Cố Chi Du nhân cơ hội này đảo ngược tình thế, loại thuốc phiện gây hại cho người khác như này, chỉ xứng với loại rác rưởi như anh. Khi quay chương trình giả bộ này nọ, trong xương tủy lại là loại bại hoại cặn bã. Trong lúc này đột nhiên có một cô gái chạy đến gọi tên Thời Vũ. Cố Chi Du nhìn thấy điều này bèn nhanh chân bỏ chạy, nhưng cô còn chưa chạy được bao xa, Hàn Tuân đã tiến đến ngáng trước mặt cô, "Chi Du, cô không chạy được đâu." Nhìn thấy anh, khuôn mặt Cố Chi Du giờ đây đã lộ rõ vẻ khinh thường, các người cấu kết với nhau làm loại chuyện này, không sợ bị vạch trần ư?" Cô vốn tưởng những người trong tiểu thuyết này có thể cũng là người bị hại giống Tiểu Dục, không ngờ đều là người tham gia. Hàn Tuân chậm rãi bước từng bước về phía cô, anh lạnh lùng nói, "Lăn lộn trong giới này, có thể có người sạch sẽ sao? Chỉ cần các kim chủ nhìn chúng cô, vậy ngay cả cảnh sát cũng không quản được." Cố Chi Du theo phản xạ lùi ra sau, cô không ngờ bọn họ dám ngông cuồng tới mức này, sơ ý quá rồi. Hàn Tuân lúc này càng lớn tiếng hơn, "Ngoan ngoãn nghe lời, chỉ cần hầu hạ tốt các kim chủ, cô có thể trở thành đỉnh lưu ngay lập tức." Nhìn thấy anh đã tiến đến gần mình, Cố Chi Du tức giận hét lớn, tôi khác những phế vật như các người." Nhưng Hàn Tuân không hề sợ hãi mà ngay lập tức tóm lấy cánh tay cô, "Giả bộ gì chứ, nếu không có Ngụy Bắp cô có thể đắc ý vậy sao?" Nhưng cô yên tâm, những kim chủ này cũng chưa chắc kém anh ta. Thấy cánh tay mình bị anh chạm vào, Cố Chi Du càng thêm kinh hãi hét lớn, "Đừng dùng cái tay bẩn thỉu của anh chạm vào tôi." Cũng may đột nhiên lúc này Lục Hằng Nhất kịp thời xuất hiện, anh không nói một lời nào mà lập tức vung mạnh tay đấm cho Hàn Tuân một cú vào mặt. Nhưng bởi vì sức khỏe vẫn còn chưa hồi phục hoàn toàn, anh lần nữa lại ngồi gục xuống, đi mau." Cố Chi Du đứng ở phía sau nhìn anh mà tâm trạng đầy lo lắng. Anh ấy ngay cả đứng cũng không vững lại còn chạy tới cứu mình. Hàn Tuân bị đấm đau thì ôm mặt cay cú lên tiếng, "Lúc này còn anh hùng cứu mỹ nhân à? Ảnh đế lục, anh tưởng đang đóng phim sao?" Phục Chân giờ đây đứng trên cao nhìn thấy tình huống này liền khó chịu ra lệnh, "Vậy mà làm cho khó coi như vậy, thật là phế vật. Mau đi bắt bọn họ." Nhận được lệnh cô, đám đông bắt đầu tiến đến vây quanh Cố Chi Du và Lục Hằng Nhất. Thấy tình hình không ổn, Cố Chi Du lo lắng nói nhỏ, "Xong rồi, căn bản không chạy được." Nhưng đột nhiên Lục Hằng Nhất lúc này thì thầm hỏi, "Nếu không có ai tới cứu chúng ta, cô có bằng lòng nhảy xuống với tôi không?" Cố Chi Du nghe anh hỏi thì có chút ngạc nhiên, nhưng sau đó cô lại lo lắng trả lời, "Nhưng Tiểu Dục và Trục Tử vẫn ở trong tay của bọn họ." Lời cô vừa dứt thì lập tức có tiếng gọi của Tạ Oản Oản, "Thiếu phu nhân, các người là ai, muốn làm gì với bọn họ?" Nhìn thấy Tạ Oản Oản, Cố Chi Du liền cảm thấy nhẹ nhõm đi, là Tạ Oản Oản, tốt quá rồi, chúng ta được cứu rồi.
Nhưng Phục Chân không vì vậy mà cảm thấy sợ hãi, cô thậm chí càng thêm tức giận hét lớn, còn ngây ra đó làm gì? Mau bắt người qua đây! Đám đông lúc này không chần chừ thêm nữa mà lập tức bao vây Cố Chi Du và Lục Hằng Nhất, bọn họ ai nấy đều thi nhau nhào đến túm lấy hai người. Cố Chi Du giờ đây vừa cố gắng chống đỡ vừa hét lên, Tạ Oản Oản, cứu Tiểu Dục và Trục Tử trước. Tạ Oản Oản ở một bên vừa đánh trả đám đông vừa nhanh chóng đáp lời, cái gì? Nhưng không để cô nói hết câu, Cố Chi Du đã ngay lập tức ngắt lời, đây là mệnh lệnh, vì thế Tạ Oản Oản dù không muốn nhưng cuối cùng vẫn là tuân theo lời cô mà bỏ đi. Sau khi Cố Chi Du và Lục Hằng Nhất bị bắt được giao nộp đến, Phục Chân giờ đây lại tiếp tục căn dặn, nữ giáo quan bên đó cũng mau xử lý rồi ném xuống biển, đừng để lại người ngáng đường. Nói xong cô liền khom người xuống nhìn Cố Chi Du rồi cười thầm, đừng thô bạo như thế, nếu mặt bị thương, các kim chủ sẽ không vui đâu. Nhìn thái độ nhởn nhơ này của Phục Chân, Cố Chi Du đầy tức giận nghiến răng bảo, Phục Chân, các cô thật sự là một ổ rắn rết, thật kinh tởm. Nhưng Phục Chân lạ thay không tức giận trước lời sỉ nhục này, ngược lại cô còn ra sức cười khoái chí. Ha ha ha, cá lớn nuốt cá bé vốn là quy tắc sinh tồn, cô đoán xem, qua đêm nay, Ngụy có còn muốn loại giày nát như cô không? Cố Chi Du giờ đây khôi phục lại vẻ mặt bình tĩnh. Sau đó cô nhoẻn miệng cười đáp trả, đồ điên khùng, vậy cô cũng đoán xem bây giờ Ngụy có biểu cảm gì? Nghe lời này của cô, Phục Chân có chút ngạc nhiên chưa hiểu được vấn đề. Mà đồng thời lúc này đây ở trên cao đã xuất hiện một chiếc trực thăng lớn, nghe thấy tiếng động, Phục Chân liền giật mình quay sang nhìn. Ở phía cửa trực thăng lúc bấy giờ chính là Dịch Cấn và Lệ Đình Xuyên đang đứng, khuôn mặt của anh lúc này đã tối sầm lại trông vô cùng đáng sợ, ai còn dám động vào cô ấy. Nhìn thấy trực thăng của Lệ Đình Xuyên đến, đám đông phía dưới liền bắt đầu nháo nhào lên, trực thăng vũ trang của nhà họ Lệ, xảy ra chuyện lớn rồi, mau đi báo cáo. Phục Chân giờ đây cũng đã bắt đầu lo lắng. Giọng nói này, anh ta là Ngụy ư? Vóc dáng cũng giống hệt. Không để cô phải tiếp tục suy đoán, Cố Chi Du đã lập tức lên tiếng khẳng định, anh ấy là chồng của tôi, Lệ Đình Xuyên, còn không mau buông ra. Nghe thấy những lời này, sắc mặt của Phục Chân càng lúc càng tệ hơn. Cái gì? Chuyện này sao có thể chứ? Đó là tên của đại thiếu gia của nhà họ Lệ, nghe nói anh ta không lâu trước đó đã kết hôn. Nhớ đến đây, cô chậm rãi cất giọng hỏi, cô là đại tiểu thư của nhà họ Cố ư? Cố Chi Du lập tức trả lời còn không quên kèm theo những lời đe dọa. Không sai, tôi chính là thiếu phu nhân của nhà họ Lệ, hôm nay các người đều xong đời rồi. Thấy Cố Chi Du áp bức mình như vậy, Phục Chân liền có chút lo sợ, cô ta hoàn toàn khác hồ ly tinh ngu ngốc trong lời đồn, nhưng vì không muốn yếu thế hơn, Phục Chân vẫn tiếp tục lớn tiếng đáp trả, chuyện này không thể nào, nghe nói Lệ Đình Xuyên căn bản không thích cô, sao có thể vì cô làm tới mức này. Lời cô vừa dứt ngay lập tức đã có giọng nói vang lên, còn không mau cút ra khỏi người của chị dâu tôi, một lũ muốn chết. Thiếu phu nhân của nhà họ Lệ là người các người có thể động vào sao? Nhìn thấy Lệ Đình Xuyên bước xuống, đám đông xung quanh khi nhận ra liền bắt đầu kinh hãi, thật sự là đại thiếu gia của nhà họ Lệ. Phục Chân giờ đây cũng chỉ đứng yên một chỗ không dám hành động. Ngụy, không, Lệ gia, anh nghe tôi giải thích. Nhưng Lệ Đình Xuyên mặc kệ tất cả bọn họ mà nhanh chóng tiến về chỗ Cố Chi Du, khoác áo của mình lên cho cô. Anh lại lo lắng hỏi, bị thương rồi sao? Nhìn thấy cô cứ đơ ra nhìn mình mà không trả lời, Lệ Đình Xuyên lần nữa lên tiếng hỏi, sao không nói chuyện, bị dọa rồi sao? Lẽ nào có người bỏ thuốc em sao? Có thể nhận ra tôi là ai không? Chi Du, lời anh vừa hỏi xong lập tức đã có giọng đáp lại, chồng, sao bây giờ anh mới tới? Cố Chi Du lúc này đã không nhịn được nữa, nước mắt của cô cứ thi nhau mà rơi xuống. Nhìn thấy cô như vậy, Lệ Đình Xuyên cũng nhẹ giọng hơn, rõ ràng là em không chịu theo tôi về nhà họ Lệ, nếu không sao lại. Nhưng lời này của anh nói ra lại làm cho cô càng khóc lớn hơn, anh còn hung dữ với em, anh có biết em sợ hãi thế nào không? Anh ném em ở đây, em suýt nữa bị hu, đều là lỗi của anh. Dù bị cô trách móc như vậy nhưng Lệ Đình Xuyên càng cảm thấy đau lòng hơn mà ôm chặt cô dỗ dành. Tóm lại không sao rồi. Nhìn một màn đang xảy ra trước mắt này, Phục Chân đứng đằng sau không khỏi lo sợ, xong rồi, chấm hết rồi, bọn họ thật sự là vợ chồng, hơn nữa tình cảm còn rất tốt. Còn Lục Hằng Nhất giờ đây khi nhìn thấy hình ảnh này dù trong lòng rất khó chịu nhưng anh cũng đành giữ im lặng mà đứng yên một bên, dỗ dành Cố Chi Du xong, Lệ Đình Xuyên liền lạnh lùng ra lệnh, Giang Dịch Cấn, không tha cho ai hết. Đúng lúc này ở phía xa xa lại có thêm đám người đi đến, cậu cả Lệ, cậu vậy mà có thể đi lại rồi ư? Khoảng thời gian trước khi uống trà với chú họ của cậu, còn nghe ông ta nhắc tới cậu. Chúng tôi chẳng qua tới giải trí một chút, không cần phải gây nhau không vui vẻ nhỉ? Nhìn thấy bọn họ, Dịch Cấn ngay lập tức lên tiếng, anh Đình Xuyên, bọn họ đều là người cầm quyền của gia tộc lớn, có vài người còn có qua lại với nhà họ Lệ. Lệ Đình Xuyên lúc này có chút tức giận liền cất giọng nói, giải trí ư? Thật sự tưởng tôi không biết các người đang làm trò hạ lưu gì sao? Dịch Cấn giờ đây cũng nhanh chóng lớn tiếng mắng, các vị, thành phố này là địa bàn của nhà họ Lệ, các người hơi quá đáng rồi. Nhưng những gã kim chủ lúc bấy giờ trông không có vẻ gì là sợ hãi, thậm chí vài gã còn bắt đầu cười cợt, ha ha, chúng tôi không biết đó là vợ của cậu, tuy có hơi đáng tiếc nhưng nể mặt của nhà họ Lệ, vậy thì để cậu đưa đi, chuyện còn lại cậu vẫn là bớt quản thì hơn, dù sao nhà họ Lệ không phải do cậu quyết, mau cút đi, đừng làm hỏng tâm trạng tốt của chúng tôi. Nghe những lời khinh thường này, mặt mũi Lệ Đình Xuyên liền bắt đầu tối sầm lại, mà Cố Chi Du ở trong lòng anh khi nghe thấy thì trong lòng cũng âm thầm suy ngẫm, những người này vậy mà dám hống hách với anh ấy, xem ra thật sự có lai lịch lớn. Có lẽ ở trong tiểu thuyết Lệ Đình Xuyên không phải không giúp nguyên chủ điều tra mà là anh ấy không giúp được.
Khi cô còn đang mải nghĩ, Lệ Đình Xuyên đã nhanh chóng cất giọng đe dọa, thiếu gia của nhà họ Lệ quả thật không làm nổi cái gì, có điều muốn làm chìm một chiếc thuyền vẫn rất dễ dàng. Dịch Cấn lúc này ở bên cạnh anh cũng lập tức thông báo, anh Đình Xuyên, công tác khắc phục hậu quả này rất rắc rối. Alo cuối cùng cũng tới rồi, ở trên không đợi lệnh. Nghe thấy những điều này, Cố Chi Du cũng liền hiểu ra, đám ngu xuẩn này đã triệt để chọc giận anh Đình Xuyên rồi. Rất nhanh ở phía trên cao đã xuất hiện rất nhiều trực thăng, đám kim chủ nhìn thấy liền bắt đầu lo lắng, cái gì? Lệ Đình Xuyên, cậu muốn làm gì? Lệ Đình Xuyên giờ đây sắc mặt trông vô cùng u ám, anh đứng đó buông ra những lời đe dọa đầy đáng sợ. Chẳng qua chỉ khiến một chiếc du thuyền bị chìm xuống biển, mà các người bồi táng toàn bộ thôi. Những lời này của anh thật sự cũng đã khiến Cố Chi Du bên cạnh cảm thấy sợ hãi. Những gã kim chủ lúc này cũng kích động mà lớn tiếng mắng chửi anh, Lệ Đình Xuyên, cậu điên rồi, chẳng qua chỉ là một người phụ nữ mà thôi. Cậu đừng làm bậy, cậu dám bất kính với chúng tôi, ngay cả nhà họ Lệ cũng không gánh nổi hậu quả đâu. Nhưng Lệ Đình Xuyên đối với những lời này càng cười hả hê thêm. Tôi ngược lại muốn xem trước khi các người chết lúc cầu xin còn có thể hống hách như vậy không. Bỗng dưng lúc này tiếng gọi của Cố Chi Du đã lập tức ngắt ngang lời anh, chồng, anh bình tĩnh trước đã. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.